món vịt chiên giòn nha. Một bén. Mấy con vịt một ngán. Đây. Mười mấy con vịt á. Ăn biết là nó ngán không chết. Vịt xiêm nữa các bạn. Nước múc nước đổ lên cho mẹ coi. Ủa con Giang bỏ chanh vô đây rồi phải không? Như được rồi hả? Ngon quá các bạn ơi. Ngon không?